Hôm nay thì bên Khanh nhận chiếc xe Merc EQS 500 phiên bản SUV để vào chống đinh. Thì Khanh xin phép chia sẻ cái công việc làm chống đinh, cũng giống như là chia sẻ những điểm hay ở phần treo, phần gầm của chiếc xe này nha. Thì làm chống đinh nó là một công nghệ giúp cho chúng ta không cần phải suy nghĩ đến việc giá vỏ xe khi mà đi di chuyển trên đường bị đinh đâm vào. Chống đinh thì chúng ta không cần phải giá lại khi có đinh đâm vào, và nó sẽ chịu được những cái đinh dưới 6 ly. Và khi có đinh đâm vào thì chúng ta chỉ việc rút ra thôi. Và lớp cao su dẻo này sẽ có độ bền bằng tuổi thọ của vỏ xe. Đó. Thì mọi chi tiết thì quý anh chị có thể liên hệ số điện thoại trên màn hình, thì bên Khanh sẽ chia sẻ và tư vấn cho nhà mình thêm thông tin nha. Rồi, Merc EQS 500 đây là phiên bản thuần điện 100% của Mercedes. Thì khi mà quý anh chị nhìn vào phần đầu xe, đây, phần đầu xe thì nó sẽ không có lưới tản nhiệt ở vị trí này đâu. Dạ. Rồi, nhưng ở trong, ở những vị trí này thì nó sẽ có những cái khe tản nhiệt. Bộ tản nhiệt ở phía trong thì nó sẽ tản nhiệt cho pin, và nó sẽ dùng để làm hệ thống điều hòa, tức là cái hệ thống tản nhiệt của xe điện. Xe này xe thuần điện 100% thì hiện tại là đang được ưu đãi thuế trước bạ là 0%. Thì hệ thống tản nhiệt của nó là để giải nhiệt cho pin. Đó, pin thì sẽ được luôn luôn là ở nhiệt độ là xung quanh con số 30 đến 40 độ, đó là nhiệt độ tối ưu của pin. Nếu mà thấp hơn thì nó sẽ là làm sưởi ấm pin, còn nếu mà cao hơn thì nó sẽ là làm lạnh pin. Đó, để nhiệt độ tối ưu đó thì pin của chúng ta mới đi dài nhất. Kế đó thì Khanh sẽ chia sẻ với nhà mình là cái hệ thống đèn. Đây, đèn này là đèn Digital Light. Digital Light là một trong những cái hệ thống đèn cao cấp nhất của Mercedes hiện tại. Đó. Digital Light nha. Quý anh chị sẽ nhìn thấy cụm Digital Light. Còn logo phía trước thì chúng ta sẽ bao gồm luôn cả radar. Ở phía dưới nó sẽ có camera 360 độ nè. Rồi chúng ta sẽ có cái cảm biến, 6 cảm biến trước để cho nó có điều khiển những cái hệ thống cảnh báo phía trước xe. Rồi. Ở phía đây nè, nó sẽ có những cái khe gió. Khe gió này nó sẽ đưa vào để làm mát cái phần đĩa, giải nhiệt nhanh cái phần đĩa nha. Okay. Đây là những cái khe thiết kế hở có chủ đích. Hở có chủ đích. Yeah. Ok, cái phần đèn rất là đẹp. Rồi, bây giờ chúng ta đi đến cái phần treo, đó là chính trong cái mục chính trong cái video này. Thì đối với cái phần đĩa phanh của xe EQS thì nó là cụm đĩa phanh của rất là to, xe điện. Cụm đĩa phanh xe điện thì nó sẽ rất là to bản giống như những cái cụm đĩa phanh của AMG vậy á. Yeah. Nhưng cái phần đĩa phanh này nó sẽ không có lỗ trên bề mặt đĩa. Thì về góc độ Khanh đánh giá, theo Khanh hiểu là do cái mâm đây, cái mâm của cái dòng xe điện thì nó sẽ là mâm nhuyễn đa chấu, và nó thiết kế to bản. Thì cái kiểu thiết kế này nó sẽ làm cho cái bánh xe của chúng ta, chiếc xe của chúng ta di chuyển ở cái quãng đường dài hơn so với lại cái mâm thể thao. Tại vì đây là xe điện thì nó sẽ liên quan đến yếu tố khí động học rất là nhiều. Và mâm này là mâm AMG, thì thường đối với các xe châu Âu các xe điện thì mâm AMG thì sẽ đi với cụm phanh AMG. Đó. Nhưng mà nó làm thiết kế mâm này thì chúng ta không nhìn thấy được cụm phanh, thành ra là nó sẽ không show ra cái cụm phanh. Rồi. Ok, quay lại cái cụm phanh, cụm đĩa. Rồi, đây là những cái thông số trên cụm đĩa nè. Đây, mã sản phẩm nè, một cái QR code để quét nè. Đó. Rồi. Đây là độ dày của đĩa phanh, rất là dày nha. Đó. Rồi, về hệ thống treo, đi đến hệ thống treo thì đầu tiên chúng ta sẽ có một cái phuộc này do Continental sản xuất và made in là Germany, made in tại Đức nha. Đây là mã sản phẩm nè. Rồi, cụm cảm biến nó điều khiển xuống nè. Rồi, đây là hệ thống treo, treo tay đòn kép, cụm càng A kép.
Thì càng A kép nó là càng A trên, đây là càng A trên nè. Đó, một cái càng chữ C nằm đây, routine cân bằng. Đó. Rồi càng A dưới, đây là càng A dưới. Rồi hệ thống đánh lái. Đây, hệ thống đánh lái. Và xe này là xe dẫn động 2 cầu toàn thời gian và đánh lái được bánh trước bánh sau luôn. Đó, thì hôm nay Khanh sẽ chia sẻ cho mình thêm để cho nhà mình hiểu. Nếu mà anh chị nào có dịp để mở ra một chiếc EOS thì chúng ta sẽ nhìn thấy những cái thông tin giống như Khanh gửi. Đây là cái trục truyền lực để dẫn động cho cái bánh trước, motor điện trước, nó gọi là motor điện trước. Đó. Đây cùm phanh, các con cảm biến nè. Đó. Đây là cái dây điện nguyên bản nha. Dây điện nguyên bản, đừng có gì nghĩ nó là hơi gớm gớm xấu xấu. Ok. Rồi, đây là cái motor để điều khiển cái van để làm cho cái phuộc của chúng ta là nó êm, nhấp nhả êm hay là cứng. Đó, nó sẽ thích ứng theo mặt đường. Đó, đây là routine cân bằng. Cái chỗ này là routine cân bằng. Đó. Rồi, phía dưới đây càng A. Rồi. Nhìn rất là đẹp. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần sau. Hiện tại là trên bên hông thì có chữ EOS, rồi gương hậu, có camera 360 độ. Rồi, trên mặt gương thì sẽ có cảnh báo điểm mù. Tay nắm cửa thụt thò luôn, tay nắm cửa thụt thò để nó giảm cái khí động học, giảm tiêu chí về khí động học và giảm lực cản. Giống như Khanh chia sẻ là cái phần mâm của xe. Xe này xài kích thước là 275 45 R21 Goodyear. Đây là vỏ Goodyear nha. Và Goodyear này là made in USA. Đây, made in USA đàng hoàng nha. Thì cái phần mâm này, đây là cái mâm AMG. Thì có một cái đặc biệt đó là cái phần mâm AMG á, là phần phía trong, phía sau lưng nè, nó đặc luôn chứ nó không có rỗng. Đó. Thì những cái mâm của hãng xe khác giống như là Volvo á, mâm Polestar thì phần phía sau lưng đây nè, nó cũng đặc luôn. Đó. Thì đối với những cái mâm hiệu suất cao thì nó sẽ làm những mâm đặc. Còn giống như Merc thì mâm AMG nè. Còn BM thì nó sẽ có mâm M. Đó, thì nó cũng là dạng mâm đặc. Các cái lỗ ốc này nè, chúng ta phải xài những cái tiếp đắt tiền, nó mỏng và nó chịu lực. Để nó mở ra được, chứ không đút những cái tiếp mà rẻ tiền vào nó to thì cái lồng này nó xước hết. Đèn đuôi rất là đẹp, đèn đuôi. Logo cũng là cái camera, thì khi chúng ta chúng ta điều chỉnh camera thì nó sẽ lật camera. Đây là Formatic dẫn động 2 cầu. Đây, cụm đèn nhìn rất là đẹp nha. Những cái hiệu ứng. Rồi, EOS 500 phiên bản SUV. Rồi, bây giờ Khanh sẽ chia sẻ tiếp cho nhà mình là cái hệ thống treo phía sau. Hệ thống treo sau của con này á, đầu tiên thì chúng ta sẽ có một cái lồng bè bằng nỉ nha. Thì ở lồng bè nỉ thì các anh chị thường hay đi hóa nhựa lồng bè á, để cho cái lồng bè chúng ta đừng có bị sệ. Rồi. Ở đây là cùm đĩa phanh sau. Đĩa phanh sau thì luôn luôn nhỏ hơn đĩa phanh trước, tại vì chịu lực chính là ở đĩa phanh trước. Rồi. Cùm đĩa phanh sau của chúng ta thì nó sẽ có thông gió, vẫn có thông gió ở ngay giữa đĩa nha. Và nó không có dày bằng đĩa phanh trước nè, rồi nó cũng không to bằng đĩa phanh trước. Và các xe điện thì nó sẽ có một chế độ phanh nữa, đó là phanh tái sinh. Thành ra là đối với cái bố phanh trên xe điện thì nó sẽ ít mòn hơn bố phanh của xe xăng. Và một điều nữa Khanh chia sẻ với nhà mình đó là khi chúng ta di chuyển những xe điện đi đường dốc á, thì cái vấn đề về sôi dầu phanh gần như sẽ không có. Tại vì nó sẽ sử dụng cái lực từ để nó phanh tái sinh vào. Thì lúc đó lực tác động lên cái đĩa phanh của chúng ta nó rất là ít. Đó. Và nhiệt độ của đĩa phanh khi mà chúng ta xuống dốc của một chiếc xe điện, một chiếc xe hybrid, nói chung một chiếc xe có motor điện, thì nó sẽ luôn luôn thấp hơn 20 độ, 30 độ so với là một chiếc xe xăng. Điều đó sẽ làm cho chúng ta đi nó an toàn hơn rất là nhiều. Đó là sự
an toàn của chiếc xe điện. Điều này thì chỉ có những anh chị trải nghiệm và cảm nhận cũng giống như là test mới biết thôi. Những yếu tố này thì chúng ta mua xe điện chúng ta cũng nhiều khi cũng không để ý. Rồi, đây là một con ốc hoa trên giữa. Rồi, các cái chi tiết về cái thông số của đĩa nè, cái logo nè, đây logo nè. Ở phía sau thì cái chiếc xe này là đánh lái hai bánh, đánh lái bánh trước và đánh lái bánh sau. Thành ra ở phía sau nó sẽ có thêm một cái thước lái, thước lái sau để đánh lái cho bánh sau. Thì cái thước lái bánh sau nó sẽ di chuyển cái trục bánh sau nhỏ thôi, nhưng nó làm cho cái vòng quay bánh xe nó thấp lại, rất là thấp. Và hệ thống treo cái ở phía kế tiếp nó là bầu hơi nè. Nó bầu hơi là chịu lực, còn phuộc thì nó vẫn còn nha. Thì ở đây cái phuộc của chúng ta thì nó sẽ có một cái motor để nó đóng mở cái van để làm cho cái phuộc của chúng ta dao động cứng hay mềm. Đây là routine cân bằng, routine cân bằng. Thước lái nha, thước lái bánh để đánh lái bánh sau. Rồi bệ càng A phía dưới, đây là bệ càng A phía dưới thì nó được che bằng một cái tấm nhựa để nó giảm cái chỉ số cản gió. Cái tấm nhựa này nó thiết kế dạng như cái cánh thôi, để cánh lướt gió thôi. Quý anh chị sẽ thấy là cái thước lái của chúng ta đó. Rồi. Ở đây thì nó sẽ có những cái đường dây để chúng ta có thể điều khiển cái lấy tín hiệu của cái trục đĩa phía sau. Cụm phanh, đây cụm phanh của chúng ta, đây mã cụm phanh nè. Rồi. Ở trên là càng A nè, đó, những cái càng treo rất là nhiều. Xe Merc luôn luôn êm bởi vì nó treo bằng rất là nhiều càng, nó là càng treo đa điểm, Đây là còn một cái motor của bánh sau nè, đây quý anh chị coi nè, đây là motor bánh sau nè. Đó. Cái motor này để nó truyền lực của bánh sau nha, cũng rất là to đó. Khanh thấy là cái láp của motor trước và láp motor sau nó cũng xem với nhau. Thì Khanh đoán là cái chiếc xe này nó phân bố lực bánh trước và bánh sau là 50-50, nó sẽ giống nhau. Còn thông tin chính xác hơn thì nếu quý anh chị nào có trải nghiệm, anh chị nào có kiến thức thì có thể comment và chia sẻ thêm để chúng ta cùng nhau nâng cao kiến thức, chứ đừng có comment mà nói những cái lời cay đắng nha. Rồi, ok, ở đây là một cái video chia sẻ với nhau về những kiến thức thì chúng ta nhìn thấy trên thực tế và học hỏi lẫn nhau. Rồi, đây là cụm phanh trước. Ok. Ở vị trí bên hông thì chúng ta sẽ có là vị trí sạc điện. Đây, sạc điện tại nhà. Thì sạc điện tại nhà bằng điện 3 pha hay 1 pha thì tùy theo cái bộ sạc của chúng ta. Thì hiện tại theo Khanh biết là cái xe EQS và các xe điện của Mercedes thì đang được ưu đãi là tặng cái bộ sạc treo tường để cho công suất mình sạc nó nhanh hơn tại nhà. Và những con xe này thì những cái bài review test chiếc xe này đi cái quãng đường nó rất là dài. Có những chiếc là 600-700 km cho một lần sạc. Thông số của Merc đưa ra thì khá chuẩn. Rồi, thì một cái video chia sẻ nhanh về cái việc Khanh làm chống đinh trên cái chiếc EQS SUV. Đây là không phải là một chiếc xe có thể dễ bắt gặp đâu. Thì nhân cơ hội này thì Khanh chia sẻ với nhà mình để cùng nhau chúng ta hiểu thêm về những cái điểm mạnh của nhà Mercedes. Mong rằng video này sẽ mang lại giá trị cho quý anh chị. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở nhiều video sau nha.